bên lớp. À, sợ bị đánh à? Địt mà em dạo này đang hot mấy cái vụ đánh nhau trên trường kinh nữa rồi. Cái nạn. À, địt mẹ mày đây, nhân đây lại nói về cái vụ địt mẹ mày gọi là bạo lực học đường. Cái này nói thật không phải cả tháng tư hay là cái đéo gì. Ngày xưa mình chắc chắn với các bạn, có lẽ là cả bây giờ, ẩn sâu đằng sau những cái bức tường của trường học, đằng sau những cái tiếng trống ra trường là cái nỗi sợ hãi của rất nhiều học sinh luôn. Thầy cô biết hay không thì mình đéo biết. Mình nghĩ là có. Những cái học sinh cá biệt, rồi những học sinh hay đánh nhau, rồi hay tụ tập ở ngoài cổng trường và hay bắt nạt bạn bè, mình biết là giáo viên họ biết hết. Nhưng mà tại sao? Tại sao họ lại không ngăn chặn, hay là tại sao họ lại lơ đi, hoặc là họ chỉ xử lý ở một cái mức độ rất nhẹ mà thôi. Với cá nhân mình thì có lẽ là mình nghĩ là ở Việt Nam mình cái bệnh thành tích nó vẫn là một cái gì đấy nó rất hãm lồn. Ai cũng muốn có cho mình một cái thành tích, ai cũng muốn có cho mình gọi là thi đua hàng năm. Hoặc là có thể có một phần lý do nhỏ thôi là người ta không biết được cái mức độ nó nghiêm trọng đến thế. Chứ còn nói thật với các bạn, cái bạo lực học đường ấy, nó là một cái gì đấy đáng lên án và đáng quan tâm vãi lồn ra. Hồi ngày xưa mình còn cấp 2, chúng có đánh nhau và đánh nhau dã man luôn các bạn. Địt mẹ mà đánh học máu mồm, đánh địt mẹ mà chảy máu mũi, đánh địt mẹ mà gãy cả xương sườn. Cầm dao, cầm típ đi lùa nhau. Những cái đấy mình có chứng kiến hết. Và nó thực sự khủng khiếp, và mình cảm nhận được là đéo có ai đứng ra để ngăn chặn những cái đấy cả. Và mình có chắc chắn một điều luôn là bây giờ tất cả từ cấp 2 có thể có đến cả cấp 1 và đến cấp 3, mọi thứ nó vẫn còn. Và có thể mức độ nó còn nặng nề hơn. Đéo hiểu tại sao lại như vậy. Mình đọc báo thì mình thấy là kỷ luật giáo viên hay là làm gì đấy, tại vì không sát sao, không quan tâm đến học sinh. Còn giáo viên thì lại trách học sinh là không báo cáo cho thầy cô. Đi mẹ mới có một cái tâm lý đơn giản vãi lồn thôi mà đi mẹ thầy cô cũng đéo hiểu. Đấy là nó là người bị đánh và nó chịu những cái nỗi đau thể xác vãi lồn ra, thì tại sao đi mẹ nó đã chịu như thế, nó hoảng sợ như thế rồi thì đi mẹ làm sao nó còn dám báo cáo với giáo viên, nói thẳng thế luôn cho nhanh. Các ông đi mẹ cứ thử các ông bị đánh xem, đi mẹ các ông dám báo cáo không? Nó sợ vãi lìn ra. Chịu. Ôi mèo cái đéo gì không? Chúng ta nghe gì à? Mousepad X3 em ơi.